Phòng giam trong nhà tù này không có cửa, nhưng không có tù nhân nào dám trốn khỏi đây. Bởi vì chỉ cần người cai ngục nhấn công tắc trong tay, tất cả tù nhân chân trần sẽ bị điện giật ngay lập tức bởi điện áp cao trên sàn. Quản giáo cảnh cáo tù nhân không được có ý nghĩ xấu. Ông ta kiểm tra dòng điện và kích hoạt mức 1. Nó chỉ là mức độ yếu nhất trong bảng mức độ cao nhất có thể đưa người ta thẳng tới Tây Thiên. Vào Gia Sơ Oang, người bị giam vào ngày đầu tiên, tôi phát hiện ra một lỗ hổng trong nhà tù, cho nên nơi này cai ngục hiển nhiên là không đủ để áp giải những tù nhân. Họ thậm chí phải tạm thời đến từ các tầng khác, bỏ công việc trị an. Nhưng điều kỳ lạ là cai ngục không đưa Gia Sơ Oang vào phòng giam ngay. Đúng hơn là anh được đưa thẳng tới xưởng sản xuất của người da trắng. Hóa ra là ở đây nó không hẳn là một nhà tù hàng hải được canh gác nghiêm ngặt, hơn là đó là một xưởng bóc lột sức lao động được đế quốc sử dụng để bóc lột. Tất cả các tù nhân đều được nhìn thấy đang ôm đầu trong tư thế quy định bất động. Có vẻ như họ đã quen với tình huống này rồi. Khi cai ngục đi qua thang máy và rời đi, đội trưởng Gino ra lệnh cho tất cả tù nhân nâng cao tư thế, tiếp tục làm việc. Sau đó anh giải thích cho Gia Sơ Oang nội dung công việc của xưởng. Hóa ra toàn bộ nhà tù có 7 tầng, mỗi tầng có 7 xưởng, mỗi xưởng có 7 máy chạm và 49 công nhân. Và Gia Sơ Oang sẽ được phân công vào bàn làm việc số 5 do đang thiếu một người. Đội trưởng cảnh báo Gia Sơ Oang đừng lười biếng, bởi vì bàn làm việc được xếp ở vị trí thấp sẽ bị điện giật tập thể. Ngược lại, nhóm xếp thứ nhất, bạn sẽ được thưởng một bữa ăn ngon. Nhưng Gia Sơ Oang không quan tâm đến điều này chút nào. Từ lúc vào tù, chỉ đang tìm cơ hội để vượt ngục, bởi vì chỉ 1 giờ trước, anh vẫn là một công dân bình thường, lang thang trên đường phố, có thể sinh trái. Chỉ vì cảnh sát đã xem xét lại người bắt tội phạm, anh ta bị cảnh sát bắt giữ ngay tại chỗ vì tội tìm tiền và khiêu khích. Tại tòa, Gia Sơ Oang có vẻ bối rối nhưng vẫn muốn giải thích và bảo chữa cho mình. Thẩm phán thực sự đã buộc tội anh ta về việc đưa ra những nhận xét của City một lần 6 năm. 6 năm. Tuy nhiên, sau 12 giờ làm việc căng thẳng, ngay cả Gia Sơ Oang không muốn, đã kiệt sức rồi. Đúng lúc anh tuyệt vọng nghĩ tôi chỉ có thể làm điều này. Sau khi chấp hành bản án 6 năm trong sự bàng hoàng, một tù nhân ở phía trước, nhưng đột nhiên nó thu hút sự chú ý của anh. Tôi thấy người kia liên tục chỉ tay về phía tấm kính. Anh lập tức nhìn ra ngoài cửa sổ. Tôi tìm thấy nó ở hành lang đối diện. Một tù nhân khác cũng ra hiệu bằng ngôn ngữ ký hiệu. Hóa ra không có sự tiếp xúc trực tiếp giữa các tầng, và những tù nhân thông tin chỉ có thể được truyền đạt theo cách này. Một vài ngày sau, Gia Sơ Oang đã dần quen với cuộc sống trong tù. Ăn đồ ăn giống Ali mỗi ngày, thức ăn vô vị, uống nước ngọt từ nguồn không xác định trong đường ống. Sau đó, theo sự thúc giục của người giám sát, bắt đầu một ngày làm việc căng thẳng. Tuy nhiên, Gia Sơ Oang chắc chắn sẽ không ngồi yên. Bất cứ khi nào cai ngục rời đi trong lúc tuần tra, anh ấy sẽ tận dụng cơ hội để đi vào phòng tắm. Sau đó cậy mở vách ngăn của ngăn cấp nước vào bồn cầu, lấy lưỡi dao đã chuẩn bị sẵn ra, bắt đầu vừa ống nước không ngừng. Bởi vì anh ấy biết chỉ có gây đoạn mạch mới loại bỏ được tầng cao áp và tạo ra rò rỉ là cách tốt nhất. Nhưng mỗi lần thời gian rất ngắn. 1 phút sau, anh phải nhanh chóng khôi phục lại hiện trường và trở lại vị trí chính thức của mình. Tuy nhiên, lần này anh bất ngờ phát hiện ra cảnh báo trên thang máy không mang giấy cách điện. Và khi tù nhân mới chạm vào lan can, cũng không được bấm vào. Điều đó có nghĩa là không có nguồn điện nào cho thang máy cả. Họ chỉ cần dừng thang máy khi áp giải những người mới đến, có cơ hội trốn thoát. Nhưng có một vấn đề quan trọng hơn, đó là số lượng lính canh ở mỗi tầng. Là một nhân vật cấp cao trong tù, người giám sát, Gino, hẳn đã quen với điều này. Vì vậy trong giờ giải lao đêm đó, Gia Sơ Oang trực tiếp hỏi đối phương số lượng bảo vệ ở mỗi tầng, nhưng màn hình không những không đề cập đến một từ nào. Thay vào đó, ông khuyên Gia Sơ Oang đừng suy nghĩ lung tung, bởi vì bản thân anh ta chỉ còn 3 tháng trong tù. Hãy dành thời gian này một cách yên bình và bình tĩnh là sự lựa chọn tốt nhất. Tuy nhiên, khi ta làm ngày hôm đó, các tù nhân thử giao tiếp bằng ngôn ngữ. Đột nhiên từ xưởng đối diện có một số tin tức đáng lo ngại. Đó là có vẻ như có sự hỗn loạn trong xưởng ở tầng 2. Mọi người lập tức trở nên căng thẳng. Ai biết giây tiếp theo, toàn bộ nhà tù đột nhiên bị mất điện. Mặc dù nguồn điện trở lại bình thường sau vài giây, nhưng đối với điều này, vì một nhà tù phụ thuộc vào thủy điện 24/24, nó quá bất thường, nó thực sự sai hoặc hai. Nhưng ngay khi tù nhân định tiếp tục thẩm vấn, chuyện gì đã xảy ra thế? Người giám sát Gino nhanh chóng ngắt lời bên kia với tiếng còi báo động. Mọi người phải chỉnh lại tư thế ngay lập tức. Quay trở lại ông với cái này. Nhưng ngày hôm sau, tin tức về vụ tai nạn ở tầng 2 vẫn lan truyền như đó là tất cả tù nhân trên toàn bộ tầng đều bị điện giật hàng loạt. Trăm phút. Điều đó không thể đúng được. Lúc đầu, lớp trưởng Gino không tin vào điều đó. Nhưng khi đội trưởng đối diện là người da đen, sau khi xác nhận nguồn này, Gino vốn bình tĩnh đột nhiên trở nên tức giận. Đánh tù nhân lắm lời đằng sau bạn bằng một cú đấm quân sự. May mắn thay, Gia Sơ Oang đã kịp thời bắt được anh ta. Nếu nhà tù biết được tin tức đã lan truyền, khi đó tất cả bọn họ sẽ gặp nguy hiểm. Nhưng đội trưởng không những không nhận ra mức độ nghiêm trọng của vấn đề, thay vào đó, anh ngay lập tức nói với mọi người rằng đừng coi đó là điều hiển nhiên. Chưa nghe thấy gì. Nhưng ai biết được ngày sau, cái chết của tù nhân lão Ngô, nhưng nó đã trở thành trong trái tim anh. Làm gãy lưng lạc đà. Do sự tham gia của Gia Sơ Oang, ban làm việc số 5 luôn ở phía dưới, đứng đầu hầu như mỗi ngày. Lần này đến lượt đội 1 bị trừng phạt. Tôi thấy họ miễn cưỡng đi đến trung tâm xưởng. Sau đó, dưới con mắt cảnh giác của những tù nhân hoàn thành một cuộc hành trình đầy hồi hộp. Nhưng vào lúc này, lão Ngô của nhóm Gia Sơ Oang đột nhiên bất tỉnh. Nhiều người vội vã đỡ anh ta dậy, cho đến sau khi tan làm, sức khỏe của lão Ngô không hề cải thiện chút nào. Đội trưởng nhanh chóng báo cáo với bảo vệ và gọi bác sĩ. Tôi tưởng bây giờ lão Ngô cuối cùng đã được cứu rồi. Dù sao thì anh vẫn còn 3 ngày nữa, bạn có thể được ra tù sau khi chấp hành không bao giờ mong đợi điều đó. Sau khi khám bệnh ngắn gọn cho lão Ngô, bác sĩ anh ta ngay lập tức quyết định tiêm cho đối phương một ống an tử. Bạn đang làm gì thế? Tôi không thể giúp anh ấy. Tôi không thể giúp được ai. Người giám sát ngay lập tức tức giận. Tuy nhiên, bác sĩ sau đó lại nói, tôi khá may mắn khi không có gì để làm. Ít nhất anh có thể rời khỏi thế giới này một cách thanh thản. Tuần khác, mọi người sẽ cầu xin được chết như anh ấy. Gia Sơ Oang nhận ra rằng có điều gì đó trong lời nói của bác sĩ. Vì vậy tôi lập tức hỏi chuyện gì đã xảy ra ở tầng 2. Lúc này, đội trưởng đột nhiên cư xử khác thường.
Chắc chắn rồi, dưới sự thẩm vấn Anh của trầm hai giọng người kể lại chuyện xảy ra ở tầng 2. Hóa ra sự tàn bạo của nhà tù đã bộc lộ khuyết điểm. Thực ra họ đã chuyển nhầm tầng 4. Một tù nhân vừa mới ra tù, lại được cử đi làm ở tầng 2. Và khi tin tức lan truyền, các cai ngục cố gắng che đậy những việc làm xấu xa. Sau đó hắn dùng điện giật tất cả tù nhân ở tầng 2. Lúc này đại trang và đội trưởng mới nhận ra, hóa ra không có chuyện được thả sau khi thụ án. Tất cả tù nhân của họ, tôi sẽ bị luân chuyển qua lại giữa các nhà tù mãi mãi, cho đến khi cuối cùng họ chết vì kiệt sức trên bàn làm việc. Đội trưởng hiểu rõ sự thật cuối cùng cũng không nhịn được nữa. Và lần này, khi Gia Sương hỏi lại về số lượng lính canh ở mỗi tầng, anh buột miệng không chút do dự. Có vẻ như một vở kịch vượt ngục sắp diễn ra.